Quỷ là một phong tục được theo đuổi sau khi Oan Ngan qua đời, anh ta đặt đầu mình ở núi Chan Bai và giấu thân mình dưới đất, hóa thành cơ sở. Người ta nói rằng chỉ cần mở hai mắt thì có thể tránh được mưa rồng. Một đội khảo cổ đã tìm thấy xương của anh ta tại núi Cung Lung. Khi Su Phây quay lại phía trước cung, chiếc đĩa không trọng lực trên đỉnh bắt đầu quay. Sau đó, mọi người phát hiện rằng chiếc xương không chỉ sử dụng nguyên lý quang học để khởi động cơ chế mà còn sử dụng thiết kế xoay ngược để ẩn giấu các sợi dây nhỏ. Tuy nhiên, điều không hợp lý là tất cả điều này quá dễ dàng. Vì vậy, Su Quan Ki Nan đoán rằng nơi này chắc chắn có cơ chế. Vì vậy, anh quyết định tự mình khám phá trước. Kết quả đúng như anh đã nói, anh không đi được bao xa thì đã đạp phải cơ chế. Khi Su Quan Ki Nan nhìn kỹ hơn, dưới chân anh là một cái hố sâu, may mắn là anh còn có một cây cung, anh dùng cung để bám vào cầu. Sau đó anh dùng sức bật nhảy lại cầu. Dù Su Quan Ki Nan tạm thời thoát khỏi mối đe dọa, nhưng lúc này anh bị mắc kẹt giữa cầu. May mắn là con trai anh Su Phây biết phong thủy, vì người xưa thường dùng ngũ hành bát quái để giải mã. Su Phây dùng đĩa xoáy để tìm ra cách giải quyết cơ chế. Vì vậy Su Phây dùng đĩa xoáy để tìm cách phá giải cơ chế. Khi Su Quan Ki Nan phá giải xong cơ chế cầu đá, mọi người không thể chờ đợi mà đi qua. Tuy nhiên, điều họ không ngờ là cầu đá lại được mở rất chặt. Mọi cơ chế trong khu vực này đều vừa mới được kích hoạt, chắc chắn không ai có thể vào đây trước. Liệu có phải chủ nhân đã tự mở cầu đá không? Nhưng với nghi vấn này, mọi người đã cùng nhau mở cánh cửa quan sát. Kết quả họ phát hiện ra điều gì? Khi Gao Y vẫn đang nghiên cứu cầu đá, một mũi tên bất ngờ bắn vào anh. Su Quan Ki Nan ngay lập tức ra tay cứu giúp. Tuy nhiên tay anh lại bị mũi tên trói lại. Khi mọi người đang tìm cách giải cứu Su Quan Ki Nan, cánh cửa quan sát đột nhiên mở ra. Làm sao có thể như vậy? Cũng có thể Su Phây đã nói đúng. Vậy các bạn là ai? Đây là những kẻ thù đang dẫn dắt. Họ bắt đầu tấn công mọi người. Do chưa tìm được lời giải, mọi người chỉ có thể chạy trốn. Cho đến khi Su Phây vô tình kích hoạt cơ chế tự hủy, chỉ trong một khoảnh khắc bầu trời bắt đầu sụp đổ, mọi người vội vã chạy đến hướng đối diện, khiến cây cầu đá bắt đầu biến mất. Cuối cùng, những kẻ xâm nhập đã bị rơi xuống, Su Phây và nhóm của anh mới sống sót. Su Quan Ki Nan qua đời sau khi bị rắn cắn. Su Phây từ bỏ công việc và rút lui, tuy nhiên Gao Y và những người khác vẫn chưa từ bỏ, họ vẫn tiếp tục tìm kiếm tung tích của Oan Ngan. Họ không may hợp tác với hội phi phong địa phương. Một lần nữa, họ bước vào một ngôi mộ ngàn năm. Trời ơi, những người này, khi còn sống, họ đã bị đâm bằng vũ khí, gió như dao cắt, và trên da họ có vết thương để lại dấu vết. Họ không thể tháo rời khóa chặt lấy chúng. Họ không thể thay đổi, dùng tay không thể thoát. Khi còn sống, họ bị đâm bằng vũ khí, gió như dao cắt, và trên da họ có vết thương, không thể tháo rời cơ thể. Không được gây thêm rắc rối. Đây là những cây gỗ mới mà nhà khảo cổ Gao Y đã gặp. Cô ấy đã định khuyên trưởng nhóm ngừng dự án, nhưng lúc này phó trưởng nhóm lại tìm thấy cái gì đó quan trọng. Khi cô ấy giao cái quan trọng đó cho trưởng nhóm lập tức quên đi mối đe dọa hiện hữu. Cô ấy không để ý tới sự ngăn cản của Gao Y, không kìm nén được, cô ấy vội vàng bước vào ngôi mộ. Tôi chẳng có gì, chỉ cần tiền. Đừng lo, chúng ta sẽ đi ngay. Đi nhanh đi. Không còn cách nào khác, Gao Y đành tiếp tục tiến bước. Kết quả là khi họ bước vào ngôi mộ, họ không gặp bất kỳ nguy hiểm nào trên đường đi. Ngay lập tức, một cái cổng lớn xuất hiện ngay giữa ngôi mộ. Mọi người vừa đến bên cổng, trưởng nhóm đã vội vàng mở cánh cổng. Kết quả là họ không chỉ tìm thấy nhiều vật chôn cất, mà còn tìm thấy một chiếc quan tài quý giá mà chỉ các hoàng hậu mới có thể sở hữu. Tuy nhiên, Gao Y phát hiện trên một bản đồ rằng đây không phải là ngôi mộ của Oan Ngan. Vận mệnh của ngôi mộ cổ của Oan Ngan được giấu trong chiếc quan tài quý. Vậy nếu đây không phải là ngôi mộ của Oan Ngan thì chủ nhân thật sự của ngôi mộ này là ai? Ngôi mộ cổ này chứa đựng nhiều hoàng hậu và còn có vô số vật chôn theo. Ngay khi Gao Y còn đang thắc mắc, thì một chiếc mũi tên bất ngờ xuất hiện. Tên béo bên cạnh bị mũi tên đánh trúng. Chỉ trong một khoảnh khắc, anh ta biến thành một khối thịt lạnh. Lúc này, Gao Y mới nhận ra rằng đây là một bàn thờ. Khi mọi người đang cố gắng chạy trốn, những con quái vật đã bao vây họ. May mắn thay, họ mang theo thuốc nổ. Sau vụ nổ lớn, họ mới thoát khỏi ngôi mộ. Tuy nhiên, Gao Y lại bị quái vật bắt giữ. Mặc dù phó trưởng nhóm đã cho anh ta uống thuốc cứu mạng, nhưng chỉ tạm thời ngừng sự lan rộng của độc tố. Trong vòng 2 tháng không thể giải độc tính mạng nguy hiểm. Để cứu cha mình, cần phải tìm ra lối vào của ngôi mộ bất tử. Người ta nói rằng linh hồn trong ngôi mộ có thể giải quyết vấn đề. Vì vậy, anh ta đã bảo phó trưởng nhóm và người thứ ba tìm được Su Phi. Hy vọng Su Phi sử dụng khả năng đặc biệt để giúp họ tìm ra lối vào của ngôi mộ bất tử. Sau khi nghiên cứu các hình vẽ trên bản đồ, Su Phi đã xác định ngôi mộ ở phía đông bắc trên núi Chan Đan. Vì vậy cả nhóm dưới sự dẫn dắt của Su Phi đã vào núi. Kết quả là dựa trên chiếc la bàn, họ tìm thấy một ngôi mộ hoang. Tuy nhiên khi họ vào trong ngôi mộ, họ nghe thấy tiếng hát từ trong mộ. Họ lần theo hướng tiếng hát để tìm ra nguồn gốc. Kết quả là họ nhìn thấy một nhóm người đang xem hát. Chỉ là chuyện không bình thường, những người hát đã bị chặn lại bởi một lực lượng bí ẩn. Không thể nào là quái vật đang hát chứ? Là dấu hiệu bất thường, chắc chắn có gì đó lạ. Chúng ta hãy nhanh chóng rút lui khỏi đây đã. Chúng ta không thể để điều này tiếp tục, không thể nào là quái vật đang hát chứ? Chắc chắn rồi. Linh hồn quái vật trên núi, khi anh ta nhận ra linh hồn đó đang ở gần, anh ta chuẩn bị ra tay. Chạy đi. Chạy ngay đi. Họ đuổi theo linh hồn, không ngừng, linh hồn chạy theo hướng của chúng. Họ tiếp tục đuổi cho đến khi vào sâu trong rừng, linh hồn đó cuối cùng biến mất. Tuy nhiên, vị trí hiện tại của họ chính là nơi được đánh dấu trên bản đồ. Có vẻ như linh hồn đã cố tình dẫn họ đến ngôi mộ bất tử.
Tất cả chỉ là một trò lừa bịp. Ngôi mộ bất tử gần đây. Sau đó, lão hoàng sử dụng tuyệt chiêu của mình và tìm thấy lối vào của ngôi mộ. Cổ lão hoàng bắt đầu chuẩn bị dụng cụ. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, lão hoàng bắt đầu đào vào lối vào ngôi mộ. Lão hoàng đào suốt đến tối. Sú Phi và nhóm của họ cuối cùng đã vào được khu mộ này. Ngay khi cửa mở ra, dường như đã kích hoạt hệ thống cảm ứng trong cây cổ thụ, các ngọn đuốc trong mộ đều bùng cháy trong chốc lát. Sú Phi đoán ngọn đuốc này chắc chắn đã được đặt một chất liệu nào đó, dòng không khí mới khiến chúng bắt đầu cháy. Sú Phi vừa dứt lời thì các cơ quan trong cây cổ thụ bắt đầu hoạt động. Sau một lúc dao động ngắn, bên trong mộ dường như có gì đó đang động đậy. Cái gì sâu thế này? Bên trong mộ dường như có một cái gì đó đang chuyển động. Trong mộ xịt ra một lượng lớn khí độc. Sú Phi và nhóm của họ chạy trối chết. Họ chạy cho đến khi đến được một ngã rẽ trong mộ. Họ vào một căn phòng bằng gỗ. Khi họ đóng cửa lại, họ tạm thời thoát khỏi khí độc. Khi họ lấy lại tinh thần mới nhận ra trong căn phòng bằng gỗ có một chiếc quan tài lớn. Người ta nói rằng quan tài này là nơi chôn cất linh hồn. Hai cách chôn cất này xuất hiện cùng nhau trong căn phòng này, và trong phòng này linh hồn của những người quá cố chắc chắn vẫn còn. Chắc chắn có một linh hồn trong quan tài. Cảnh tượng thật hấp dẫn. Cánh cửa này có lẽ là lối vào tiếp theo. Vì vậy, họ mở cánh cửa. Tuy nhiên trong căn phòng này lại có một cái gì đó rất kỳ lạ. Màu sắc của vật thể này đỏ, da của nó không có vảy, nhưng lại không có lông trắng. Vậy nó là loại quái vật gì? Wow! Đây là một sinh vật kỳ lạ. Đúng lúc này, máu xung quanh vật thể kỳ lạ bắt đầu chảy, và ngay sau đó máu trong vật thể kỳ lạ bỗng nhiên tỉnh lại. Lập tức Đạo Tam dùng chiêu Kim Cang Tam để đánh với vật thể này. Trong lúc đánh nhau, Đạo Tam phát hiện ra rằng máu của nó có tính chất ma thuật. Nhân cơ hội này, hai đương gia tìm ra cơ quan trên vật thể kỳ lạ và mở cánh cửa vào tầng tiếp theo. Sau đó, cả nhóm tiến vào bên trong. Máu của vật thể kỳ lạ ngay lập tức biến thành một vũng máu. Nó chuyển sang hình thức Lý Thái, bắt đầu đuổi theo Sú Phi và nhóm. Lúc này Sú Phi và nhóm họ đã vào đến khu vực chính. Trước mặt họ là cổng vào của Long Nam. Tuy nhiên, Sú Phi vừa định tiến lên, bỗng bị ông chủ ngăn lại, vì ông chủ phát hiện trên cổng có đầy những lưỡi dao treo, nếu không cẩn thận chúng sẽ rơi xuống. Chỉ cần không chạm vào. Các bạn không sợ sao? Sao lại tự sát như vậy? Không sao. Sau đó, sau khi xác nhận dao sẽ không rơi xuống, cả nhóm bắt đầu tiến lại gần một cách cẩn thận. Kết quả tiếng súng của hai đương gia đã thu hút sự chú ý của vật thể kỳ lạ. Nó bắt đầu sử dụng chiêu thức tấn công và đuổi theo họ.